chào tất cả các anh em đang xem kênh Tóc TV nha. Ở đây mình dùng nguồn 3,3V 8A, 5V là 10A và 12V là 14A. Điện vào là 230V. Ngày hôm nay mình cùng các bạn sẽ làm một cái nguồn từ một cái nguồn máy tính cũ. Mình sẽ làm cái nguồn có thể cấp được 12V, 3,3V và 5V. Đầu tiên là các bạn cần phải có một cái nguồn máy tính vẫn còn chạy được nhé. Thứ hai là một cái công tắc này. Mấy cái chân, mấy cái kẹp cá sấu, mấy cái chân nắp cắm. Đầu tiên là mình sẽ bung cái nguồn ra trước ạ. Wow, bật phết. Việc đầu tiên bạn bung cái nguồn ra thì bạn sẽ phải tìm cái dây màu xanh lá mạ nhé. Giữ lại cái dây màu xanh lá mạ, còn lại là các bạn sẽ cắt hết. Cắt hết. Bạn sẽ để lại dây màu cam 2 sợi, màu trắng sẽ là 3 sợi, màu vàng sẽ là 2 sợi, màu đỏ cũng là 2 sợi. Mỗi loại các bạn để lại 2 sợi nhé. Và các bạn sẽ nối rồi dây màu xanh lá mạ này với lại dây màu đen. Dây màu đen sẽ là dây mát. Các bạn nối dây màu xanh lá mạ này với màu đen để kích nguồn. Ở trên bo mạch nó sẽ ghi là màu đỏ này sẽ là 5V, đen sẽ là mát, màu vàng sẽ là 12V và màu cam sẽ là 3V. Mình để lại mỗi loại 2 dây để cho nó dòng nó khỏe. Trường hợp bạn kéo những cái gì nó nặng quá, một dây sợ nó yếu dòng. Mình vệ sinh rồi thì đã, nó bực quá. Cái máy thổi ngon, mình không có máy thổi, chưa có tiền để sắm máy nén khí các bạn.
lỗ để đút vào này nhé. Bây giờ mình test thử phát nha.